Chúng ta và cái trò này nó là một trò đồng đội và chúng ta cần 8 người chơi. Ở đây đã có thứ nhất là có Tuyền, thứ hai là có Giang, thứ ba là có chị Thu, thứ tư là có Vũ Trang. Vũ Trang thì hôm nay chưa vào nhưng mà Vũ Trang thì ok rồi. Thứ tư rồi. Em cần 4 người nữa thì mọi người, thứ nhất là mọi người có thể xem là người mới, ưu tiên thì người mới, ưu tiên người mới, sau đấy sẽ đến thủ lĩnh. Tuyền, Giang, Thu, Vũ Trang rồi. Chị Đỗ Hằng, nhóm chị có ai nữa không? Hảo có thi không? Hảo nó sẽ không. Như thế nào? Không đúng không? Hảo nó đi làm, nó đi làm rồi nhưng mà không thi được. Đi dạy rồi à? Thế thì chị Tú Anh, quên đây, chị Tú Anh. Chị Tú Anh. Nhưng mà tại vì chị thì chị cũng muốn tham gia đấy, nhưng cái số lượng bài này cũng như mọi cái nó tăng lên thì cái thời gian của chị sợ nó không đáp ứng được. Vì đợt này chị đang phải tốc độ công việc ấy lên để chị còn bàn giao ấy. Mơ Mít ơi, em có đủ 1 tháng nữa không? Dự sinh là ngày mấy? Đầu tháng 10 chị. Đầu tháng 10 ạ. Đầu tháng 10 thì Mơ vẫn thi được. Cho Mơ vào đây. Năm là tháng 10 nhưng mà tháng 9 đến đâu đấy sao? Đấy, chị không thi thì chị lại, chị đã không thi rồi chị lại còn phải là em muốn nhẹ nhàng với chị cũng không không? Đi đẻ vẫn thi được bình thường thôi. Đẻ một lúc. Thứ 5 là Mơ, thứ 6 là Mai. 6 là Mai, thứ 7 là chị Hằng. Ôi thành niên rồi. Con anh chị ơi, thế cái điểm ấy nó là phải điểm cá nhân tại chân đúng không? Điểm cá nhân tại chân. Bị làm sao? Điểm cá nhân tại chân cùng lắm thì đến 250 điểm chứ mấy. Nó cũng chỉ là một cái yếu tố thôi mà. Phương ơi, chị vẫn chưa hiểu. Cả 100 điểm đấy chị. Bây giờ em sẽ triển khai cho mọi người. Ơi cái gì hả em? Thì em bảo cái phần PV đấy hỏi cho rõ, đến lúc em nộp vào lại cho hủy kết quả thì em chịu. Hủy kết quả mà. Thế là PV tại chân, để tí nữa chị sẽ nói chuyện thêm. Chị thi được không chị Dung Quách? Lần này may không phải livestream, trời ơi nó khóa rồi em không mở được lên nữa ấy. Đây bà Út đang ngồi trình hình ở đây đây. Không lên tiếng. 8 là Út 3. Út 3. Đó. Đây danh sách sẽ là Tuyền này, Giang này, Thu này, Vũ Trang này, Mơ này, Mai này, Hằng này, Út 3 này. Đó. 8 người và chúng ta sẽ phải làm gì? Mọi người ghi lại nhé. Mọi người ghi lại. Chị Ngọc Thu hôm nay không có 2 bài đăng cà phê à? Có, chị đăng mà. Chị đăng một 2 bài lúc trước 9 giờ và một bài lúc 7 giờ mà. Chị đi làm việc lại với thư ký này, nó đang bảo chị Ngọc Thu này, Tú Anh này. Kiểm tra lại của chị đi. Út 3 có này. Đăng mà. Chụp lại gửi nhá. Chị đăng từ lúc sáng sớm mà. Nhóm Đi kia. chuyện với thư ký. Đây để chụp lại. Đây, việc của chúng ta phải làm là tập trung đã, tí giải quyết. Ok. Nhanh để còn nghỉ. Tập trung nha. Mỗi ngày chào 30 người và viết lại danh sách nộp vào trong cái nhóm game. Được chưa? Ghi lại. Này viết bài marketing Facebook cá nhân 10 bài trở lên, có nghĩa là tối thiểu là 10 bài.
Chào 30. Tối thiểu là 10 bài. Nội dung là của mỗi bài phải đảm bảo từ 5 dòng đến dưới 15 dòng. 5 dòng, 5 cái gạch đầu dòng cũng được nha. Nếu mà dưới 10 bài điểm cá nhân bằng 0, cho nên bắt buộc phải 10 bài. Cái này thư ký cũng sẽ đi thúc các chị. Trong 10 bài viết phải đủ các điều kiện sau. 4 bài về sản phẩm, 4 bài sản phẩm chuyên môn, sản phẩm cộng chuyên môn cộng kết quả sản phẩm. Được chưa? 1 bài về tư duy, mọi người có thể copy hoặc tự viết. Giang cũng thiếu clip kìa, Giang kìa. Ánh nó đang bảo Giang cũng thiếu clip đấy. Chị Phương ơi, Tôi có sản phẩm. cái tư duy kia kìa, ví dụ như là các cái video đọc sách hay là gì đấy có được tính là tư duy không? Được tính là tư duy. 2 clip về sản phẩm cộng kỹ năng tư duy đó. Cái bài kỹ năng tư duy này nó cũng được tính là một đây này, mọi người hiểu không ạ? 1 bài về cuộc sống cá nhân gia đình, ví dụ như là Giang Nguyễn đăng bài về cuộc sống cá nhân gia đình, chị cũng thấy em đăng rất là tốt về các con cái đó, thì đó là được tính là 1 bài rồi. 1 bài bình luận cập nhật thông tin hot trend, tin tức xã hội, được chưa? 1 clip thuyết trình. Thuyết trình thì mọi người có thể thuyết trình cái gì tùy mọi người. Ví dụ như là thuyết trình về sản phẩm, nó cũng là thuyết trình, hiểu không ạ? Thuyết trình đây là sản phẩm Diệp Lục này, thuyết trình đây là sản phẩm Jenny, nó cũng là thuyết trình. Thuyết trình về tư duy cũng là thuyết trình về những thứ mà các chị nghe trong các cái Zoom, thì chúng ta có thể học lọc ra những cái kiến thức mà chúng ta cho là chúng ta thích thú, chúng ta nói lại, nó cũng là thuyết trình. Hoặc là em sẽ cho một cái slide vào trong nhóm, mọi người thuyết trình lại, nó cũng là thuyết trình, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ có những cái nội dung như thế này. Và cách tính điểm là sẽ như sau. Tất cả những cái điều kiện này phải đủ. Nếu không đủ thì số điểm bằng 0. Ok chị Thủy. Nếu không đủ thì số điểm bằng 0. Và chúng ta sẽ phải chào ạ. Chúng ta chào thì chúng ta mời người vào Zoom. Mời người vào Zoom thì chúng ta chụp lại Zoom hoặc là chúng ta chụp lại tin nhắn xác nhận người đó đã vào. Tin nhắn xác nhận người đó đã vào, được chưa ạ? Chụp lại nhá và gửi vào nhóm. Thứ hai nữa là chúng ta chốt đơn hàng 100 PV. Chốt đơn hàng 100 PV thì 100 điểm. Một code, chúng ta chốt một code mà kèm sản phẩm. Kèm sản phẩm, kể cả kèm một hộp cà phê thôi, cũng bằng 100 điểm. Chúng ta làm một cái code xong chúng ta mua một hộp cà phê vào cũng là 100 điểm rồi. Đúng không ạ? Chúng ta chốt một gói VIP thì bằng 600 điểm. Bằng 600 điểm. Được chưa ạ? Mang vào đây bà ơi. Ôi hôm nay làm sao rồi? Ôi em mà ngủ mơ à? Ôi đưa mẹ Chuông, Ôi mẹ Chuông, được chưa ạ? Ở đây nó sẽ là chúng ta sẽ phải, nói chung là công việc của chúng ta là mời vào Zoom. Chúng ta mời vào Zoom và chúng ta sẽ chốt code, chốt VIP, chốt sản phẩm. Cứ có đơn hàng là có điểm. Thì cái này sẽ họp lại bàn tiếp với mọi người. Nhưng ngày mai thì chúng ta cứ triển khai ngày đầu tiên đi. Em sẽ dựa trên cái ngày mọi người triển khai như thế nào thì em sẽ điều chỉnh tiếp. Ai hỏi gì không? Hay góp ý gì không? Hay hỏi như nào không? Mai hỏi cái gì đấy? Em đang muốn hỏi là trong 10 bài này ấy, thì mình có thể cộng gộp ví dụ như là hai cái clip về sản phẩm đúng không? Thì ở đây chắc chắn là sẽ có một cái clip về cà phê của mình rồi đúng không? Đúng rồi đấy. Clip về sản với nhưng mà cái một bài tư duy xong ở dưới lại một video, tức là bài riêng và clip riêng ấy hả? Không sao cả, em có thể gộp lại được. Em có thể gộp lại được. Nhưng mà mình gộp lại thì nó lại không tính làm gì được 10 bài.
Không, em đủ 10 bài. Em có thể 5 bài về sản phẩm, được chưa? Tư duy clip em chung với nhau. Số lượng có nghĩa là bây giờ nó cứ đại loại là 10 bài nội và dung mình là đủ như thế này, nội dung là đủ như thế này, được chưa? Quy định rằng là ít nhất là 4 bài về sản phẩm. Nó không quy định là phải thế này, video về tư duy xong rồi lại một video về thuyết trình. Mẹ Chin. Ok. Ơi, thế một bài mà viết về 4-5 sản phẩm thì có được tính là 4-5 bài không nhỉ? Không, bài em ạ. Em chưa biết lên chào chị ơi, em chưa chào kiểu đấy bao giờ, em không hiểu mọi người. Em chào. Chị sẽ vâng. chào, ok nhá. Ok vâng. nhá. Mọi người nói chuyện vào tin nhắn nhá. Vâng, ví dụ là đăng 5 lần nhưng mà đủ hết nội dung đấy thì là vẫn là được tính đúng không ạ? Đúng rồi. Vâng. Mẹ Chin.